Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách hồi sinh nhanh một cây hoa lan chỉ còn lại một lá duy nhất mà ai cũng dễ dàng làm được. Khi có những cây hoa lan với những chiếc lá đã bị thối hoặc đã bị vàng, chúng ta cần kiểm tra thật kỹ để không phải vội bỏ những cây như thế này. Ngay tại phần này của cây luôn có rất nhiều nấm và vi khuẩn ở đây. Hãy cách xa những chiếc lá này ra khỏi những cây khỏe mạnh để tránh làm ảnh hưởng đến những cây khác. Khi những chiếc lá đã bị như thế này thì nó sẽ không trao đổi chất được và rễ không hút được dinh dưỡng để giúp cho những chiếc lá trên đây phát triển, và những chiếc lá này đã bị thối theo. Nên ngay tại những phần này các bạn sẽ thấy cây sẽ bị nấm hoặc sẽ bị hư ngay tại đây. Nhưng trên đây vẫn còn một chiếc lá đang rất tốt và rất khỏe. Chúng ta sẽ hồi sinh được những cây hoa lan này rất dễ. Các bạn hãy cắt ngang đây. Và chúng ta hãy gỡ những chiếc lá này ra khỏi cây, vì những chiếc lá này đã bị hư hoàn toàn. Và những chiếc lá này cũng vậy. Các bạn hãy làm cho nhẹ tay, vì những chiếc lá này rất dễ bị gãy. Và sau đó các bạn hãy cắt cành hoa này ra khỏi cây. Và phần này nó đã bị hư ngay tại đây và chúng ta cần phải cắt bỏ. Sau đó các bạn cần phải làm sạch những phần này của cây. Vì khi được làm sạch như thế này, nó sẽ giúp cho phần gốc này được kháng khuẩn khử trùng. Và hoa lan của chúng ta sẽ có điều kiện hồi sinh rất dễ. Chiếc lá vẫn còn rất khỏe và rất tươi, sẽ hồi sinh lại cây hoa lan này rất nhanh. Còn cành hoa này thì những phần này hoa đã nở xong, các bạn sẽ không sử dụng được. Và trên đây vẫn còn chồi nhỏ đang phát triển tại đây, chúng ta sẽ giữ lại. Còn phần gốc này, các bạn hãy bỏ hết những chất trồng này ra khỏi cây, vì đây là chất trồng công nghiệp, nó giữ ẩm rất nhiều. Những rễ này sẽ không sử dụng được. Và cần phải kiểm tra thật kỹ những chiếc rễ này
Và những rễ còn tốt như thế này các bạn sẽ giữ lại, nó sẽ giúp cho cây hồi sinh rất nhanh. Sau đó cần phải rửa cho thật sạch. Với những cây hoa lan, khi chúng ta muốn phục hồi được thì việc đầu tiên các bạn cần phải làm cho thật sạch. Dưới mặt lá này luôn có rất nhiều nấm và vi khuẩn. Khi rửa sạch sẽ tạo điều kiện giúp cho cây hồi sinh dễ hơn. Và phần gốc này cũng vậy. Sau đó các bạn lau lại cho thật khô. Chúng ta chỉ hồi sinh được khi phần này còn tươi và chiếc lá này vẫn còn khỏe mạnh. Nếu những phần thối đã ảnh hưởng đến phần lõi bên trong đây thì sẽ không hồi sinh được. Cây hoa lan nhỏ nó sẽ được mọc lên ngay tại đây của cành hoa. Các bạn sử dụng bột baking soda. Nó giúp cho hoa lan không bị nấm và rất dễ dàng mua tại các siêu thị. Hãy dùng một thìa. Cho vào 1 lít nước. Và nó rất dễ hòa tan vào nước. Hãy lau cho chiếc lá này. Nó giúp những cây hoa lan khi phục hồi sẽ không bị nấm. Chiếc lá sẽ trở nên xanh và khỏe hơn. Hãy cho nước này vào đây. Hãy để phần gốc của hoa lan trong nước này trong 20 phút. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan này được hồi sinh và phát triển rất tốt. Còn cành hoa và phần gốc cây các bạn cũng để vào như thế này. Và hãy cho nước này vào đây. Và cũng để như thế này trong 20 phút. Nó giúp cho phần gốc này được hồi sinh và cành hoa được phát triển. Hãy dùng phần nước còn lại này để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Nó sẽ giúp loại bỏ bụi bẩn, làm sạch lá hoa lan, thúc đẩy sự tăng trưởng ở những cây hoa lan, hồi sinh và phát triển rất tốt. Và nên áp dụng cách làm này mỗi tháng 2 lần. Cây sẽ trở nên xanh và được hồi sinh rất khỏe mạnh.
và nó tạo điều kiện giúp cho những chiếc rễ được hồi sinh rất tốt. Hoa lan sẽ được phát triển rễ rất khỏe mạnh khi các bạn sử dụng cách làm này cho cây. Một phương pháp rất tuyệt vời, và nó sẽ được xanh, khỏe mạnh hơn rất nhiều. Sau đó các bạn lấy ra, và đến lúc này gốc cây đã được hấp thụ những dưỡng chất rất tốt. Chúng ta sử dụng bột quế. Bột quế có tính kháng khuẩn tự nhiên và giờ là dưỡng chất không thể thiếu để phục hồi hoa lan phát triển. Hãy bôi vào đây. Nó sẽ giúp cho phần này được kháng khuẩn, và khi chúng ta hồi sinh thì những phần này sẽ không bị thối và được bảo vệ rất tốt. Và hãy để chiếc lá ở nơi mát trong 1 ngày. Khi những phần cắt của rễ bị tổn thương, hãy bôi vào đây. Hãy trồng lại cây bằng vỏ thông. Cho một ít rêu vào. Để ở nơi khô ráo thoáng mát và không tưới nước cho cây trong 1 ngày. Còn cành hoa này, các bạn hãy cắt ngang đây. Và cách làm này để cho phần này được hút nước dễ hơn. Nó sẽ giúp cho phần này không bị dập. Hãy cho sáp vào đây để bảo vệ cho vết cắt. Và cách làm này sẽ bảo vệ cho phần này không bị khô và không bị thấm nước. Và vẫn sử dụng một chai nhựa đã được rửa sạch. Dùng một miếng mút cắm hoa.
Nó sẽ được cố định như thế này. Hãy cho nước lọc vào. Các bạn chỉ cần kiểm tra nước ở đây để bổ sung thêm. Nước sẽ được mút cắm hoa hút lên để giữ ẩm cho cành hoa, để nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Nó giúp cho những cành hoa như thế này được hồi sinh rất dễ. Hãy dán cố định lại. Và sau một ngày, khi thấy những phần này đã khô, thì đây là điều kiện rất tuyệt vời để giúp cho cây hồi sinh rất dễ. Hãy sử dụng gạo có chứa rất nhiều vitamin B, và nó sẽ giúp cho những cây hoa lan phát triển rất tốt. Hãy dùng 4 thìa. Cho vào 1 lít nước. Và hãy lọc lấy nước gạo này để tưới cho hoa lan. Tưới đều lên chậu cây như thế này. Nó sẽ bổ sung rất nhiều vitamin B, giúp cho những cây hoa lan được khỏe mạnh và được hồi sinh rất tốt. Hãy để trong 20 phút. Và hãy dùng nước gạo này để lau cho chiếc lá trước khi phục hồi cây. Lá vừa sạch, vừa được bổ sung vitamin B, nên với cách làm này sẽ giúp cho những chiếc lá được phát triển. Hãy dùng một nắp nhựa và cắt giống như mình. Vẫn sử dụng những miếng bông hút nước. Sau đó hãy đặt chiếc lá vào đây. Cho nước lọc vào. Nước sẽ không chạm vào gốc của cây. Miếng bông sẽ được hút nước lên để giúp cho gốc cây ẩm nhưng không quá ướt. Để ở những nơi khô ráo, thoáng mát, có ánh sáng. Nó sẽ giúp cho những gốc cây này được hồi sinh rất tốt.
Hãy dùng những nắp nhựa có khoét lỗ đậy lại để giúp trao đổi không khí và giữ ẩm. Và cách làm này sẽ không cần phải tưới phun sương để giữ ẩm cho cây. Hãy dùng nước gạo còn lại để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Cây sẽ luôn có được những chiếc lá khỏe mạnh, được bổ sung rất nhiều dưỡng chất qua lá. Vitamin B có trong gạo sẽ giúp cho cây được xanh, được khỏe hơn. Mặt dưới của lá luôn được sạch. Điều này sẽ thúc đẩy giúp cho cây được khỏe mạnh. Những cây yếu và chậm phát triển sẽ luôn được xanh và tốt hơn. Nó tạo điều kiện giúp cho những chiếc rễ được phát triển rất tốt. Khi sử dụng nước gạo thì rễ sẽ được hồi sinh, phát triển rất nhanh. Và chúng ta hãy tưới vào gốc của cây mỗi tháng 2 lần. Cây sẽ luôn xanh và được bảo vệ rất tốt. Sau đó lấy ra. Ngày thường chỉ tưới giữ ẩm, không tưới nhiều nước, để ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Chỉ tưới khi chất trồng khô. Và đây là kết quả sau 12 tuần tiếp theo. Khi các bạn sử dụng những cách làm như thế này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được phát triển và được hồi sinh rễ rất tốt và rất khỏe mạnh. Một trong những cách rất tuyệt vời. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn được phát triển rất nhanh về những chiếc rễ. Cây sẽ luôn phát triển được rất tốt với cách làm đơn giản và dễ này. Nó cũng đã giúp cho những chiếc lá mới được phát triển thêm rất xanh và rất tốt. Chiếc lá này đã rất cứng cáp và rất khỏe. Khi các bạn đặt vào nước thì những chiếc rễ sẽ được hồi sinh rất tốt. Và chúng ta sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển nhanh. Và đến giai đoạn này, hãy cho cây với môi trường bên ngoài để giúp cây được phát triển tốt hơn. Luôn có những cách làm và những cách chăm sóc khác nhau, nhưng các bạn cần phải có sự kiên nhẫn, và nó sẽ giúp cho hoa lan được phát triển rất nhanh. Và chúng ta sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển rất tốt với cách này. Với cách này, nó cũng đã giúp cho những cành hoa phát triển được rất tốt. Và hoa lan của chúng ta sẽ được hồi sinh. Bây giờ các bạn sẽ rất yên tâm để trồng lại những cây hoa lan như thế này, để giúp nó được phát triển nhanh khi ở môi trường bên ngoài. So với cành hoa thì phần gốc nó sẽ to hơn, đây là điều hoàn toàn bình thường. Khi các bạn chăm sóc lại thì những cây hoa lan đều phát triển rất tốt. Một trong những phương pháp rất đơn giản và tuyệt vời để giúp cho cây hoa lan được mọc lên, phát triển rất nhanh. Mình chia sẻ thêm cách chăm sóc rất dễ để giúp những cây này được phát triển, được xanh, được khỏe mạnh và được lớn nhanh hơn.
Hãy dùng chậu thoát nước tốt và trồng lại bằng vỏ thông. Khi mới trồng, hãy để cây ở nơi khô ráo thoáng mát từ 3 đến 5 ngày. Khi cây đã dần ổn định và phát triển tốt, hãy cho cây ra ánh sáng. Với hoa lan nhỏ, các bạn có thể sử dụng chậu nhỏ để trồng cây. Và giai đoạn này, các bạn chỉ cần sử dụng 3 thìa gạo. Cho vào 1 lít nước. Sau đó hãy lọc lấy nước gạo này để tưới cho cây. Các bạn hãy áp dụng cách làm này mỗi tháng 2 lần. Nó giúp cho những cây hoa lan được lớn và được phát triển rất nhanh. Hy vọng từ những cách làm đơn giản và dễ này sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều để chúng ta có được những cây hoa phong lan phát triển, luôn được khỏe mạnh. Và với cách chăm sóc này sẽ hồi sinh được nhiều cây hoa lan phát triển được tốt hơn. Luôn có những phụ đề, các bạn hãy xem và lựa chọn những phụ đề phù hợp. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn thành công.